Chào bạn, có hội viên có bị mình nói về cuốn sách Làm cho nền dân chủ hoạt động hiệu quả của Robert D. Putnam xuất bản năm 1993. Hiện nay, kết luận của cuốn sách này đã được công nhận là rất đúng đắn. Đó là một xã hội dân sự năng động với tinh thần công dân mạnh mẽ sẽ giúp ích cho kinh tế phát triển vì củng cố lòng tin xã hội, social trust. Lòng tin xã hội là một dạng vốn xã hội, social capital, giúp giảm bớt chi phí giao dịch rất nhiều. Tuy nhiên, kết luận này không áp dụng với Việt Nam nhiều lắm. Trong video trước đây mình đã giải thích rồi, xã hội dân sự nghĩa là tổ chức xuất phát từ tinh thần tự phát hỗ trợ lẫn nhau trong dân gian, không đòi hỏi tài trợ của nhà nước. Thể chế Việt Nam là đảng lãnh đạo tất cả mọi thứ, xã hội dân sự không có nền tảng, cũng không có lý do phát triển. Lòng tin xã hội và việc giảm bớt chi phí giao dịch chỉ có thể dựa vào sự hoàn thiện thể chế và năng lực lãnh đạo của đảng. Nói cách khác, chủ đề này với khán giả Việt Nam hay vô nghĩa. May mắn là sau đó mình nghĩ ra một điều, sự phát triển của xã hội dân sự không phải là công cụ duy nhất để thúc đẩy kinh tế phát triển. Trong video trước đây nói về Singapore, mình có nêu ra đoạn lịch sử rằng các thành bang nước Ý vào thế kỷ 15 chính vì xã hội dân sự quá năng động cho nên ngừng lại, khiến người dân dễ bị chia rẽ, cuối cùng vì đấu tranh nội bộ mà sụp đổ. Cùng những vương quốc như Anh, Pháp và Tây Ban Nha lúc đó tuy xã hội dân sự không mạnh bằng các thành bang nước Ý, nhưng vì chính trị ổn định hơn cho nên có thể phát triển bền vững. Xét về mấy nước phát triển châu Á như Đài Loan, Singapore, Nhật Bản và Hàn Quốc, mô hình phát triển của họ dường như đều là cái mà Việt Nam đang làm, tức là nhờ nhà nước kiến tạo phát triển nhiều hơn là xã hội dân sự. Cho nên triển vọng của Việt Nam trở thành quốc gia thu nhập cao vào năm 2045 là hoàn toàn có khả năng. Tuy nhiên, thể chế của họ vẫn cho phép xã hội dân sự phát triển. Ngoài Singapore ra, sứ mệnh đổi mới sáng tạo của họ cũng có một phần là nhờ sự trưởng thành của xã hội dân sự. Cho nên với Việt Nam, Singapore có thể là trường hợp đáng tham khảo nhất vì cũng là thiếu xã hội dân sự. Nhưng dù sao Singapore trên nguyên tắc cũng muốn phát triển xã hội dân sự, chỉ là chính phủ Singapore quá hiệu quả, người dân không thấy có lý do phát triển xã hội dân sự để hỗ trợ lẫn nhau. Còn Việt Nam thì chỉ có thể hết sức phát huy ưu thế của nhà nước kiến tạo phát triển. Đúng rồi, vì mình thấy Trung Quốc đã thất bại trong việc áp dụng mô hình nhà nước kiến tạo phát triển, cho nên không nhắc tới Trung Quốc. Mình xin cho rằng hiện nay người ta công nhận rằng thế là chủ đạo của kinh tế phát triển là doanh nhân, entrepreneur, nhưng ít người biết rằng từ ngữ doanh nhân đã trải qua một sự thay đổi về ý nghĩa, tức là từ người chịu rủi ro risk bearer trở thành người đổi mới sáng tạo innovator. Và sự chuyển biến này cho thấy hai giai đoạn của sự phát triển chủ nghĩa tư bản. Giai đoạn trước là tích lũy tư bản nguyên thủy, còn giai đoạn sau là khi đã hình thành nhiều doanh nghiệp lớn. Theo ý kiến của mình, mô hình phát triển nhờ xã hội dân sự xuất hiện trong giai đoạn trước của phương Tây vì truyền thống thành phố tự trị. Cùng đối với những nước triển khai cách mạng công nghiệp muộn thì dùng mô hình nhà nước kiến tạo phát triển chính là nhằm rút ngắn giai đoạn trước để trực tiếp đi vào giai đoạn sau. Cũng vì vậy, loại hình doanh nhân mà họ cần đào tạo là người tuổi mới sáng tạo nhiều hơn là người chủ rủi ro. Bài thi ngữ văn Việt Nam năm nay có câu hỏi rằng làm sao để có Steve Jobs, Mark Zuckerberg hay Elon Musk của Việt Nam. Theo mình, ba người này là doanh nhân kiểu chịu rủi ro nhiều hơn kiểu tuổi mới sáng tạo. Mình thấy Morris Chang, ông trùm ngành công nghiệp bán dẫn Đài Loan là trường hợp phù hợp hơn với Việt Nam. Tiếp theo, mình xin từ từ giải thích những điều này.